Hôm qua em hắt xì mà mạnh quá, cái nó bị đau cái thắt lưng mà giờ em cúi xuống không được luôn. À, Dạ, đau lắm. rồi hiện tại mình đứng lên ngồi xuống là có đau không? Đứng lên ngồi xuống được nhưng mà phải chống. Đó, đau lắm. Dạ. Rồi. Chị có bị tê chân trái không? Thỉnh thoảng tê. Thỉnh thoảng tê không? Em có tập yoga. À, rồi tình trạng của mình á là bị đốt L5S1 nha. Dạ. Nè, đây đau đúng không? U. À. Rồi, thả lỏng, thả lỏng, thả lỏng. Hít vô. Rồi ra. À. Rồi, đi hít vô. Nghe kêu rột. Nghe kêu cái rô cái. Kêu cổ kêu lưng luôn. Đỡ nhiều lắm luôn. Dạ. Khoảng 70%. Dạ. Nãy em không có xay được. Giờ vẫn còn đau mà ít thôi. Ok. 70%. Hồi nãy em đi em nhích chân còn không được mà. Rồi. Dạ cảm ơn anh. Mừng quá. Cưới được rồi.